Sau một khoảng thời gian đi sideways rất dài vừa rồi của Bitcoin thì đến cuối cùng tối ngày hôm qua chúng ta cũng đã có một cái pha nến giảm về và rút râu test lại khu vực đáy là 25.300 và nhanh chóng rút râu lên vào sáng ngày hôm nay và kéo cả thị trường chúng ta đang hồi phục theo một cái đà so với ngày hôm trước thì nó đã quay trở lại cái điểm xuất phát của ngày hôm trước. Chỉ có khác đó là tối qua thị trường nó đã về test một nhịp, test lại cái đáy những cái đợt của cái đợt giảm tuần trước và hiện tại thì vẫn đang giao dịch ở loanh quanh ngưỡng 26.000 và kỳ vọng sau khi mà thị trường nó có những cái pha test đáy như thế này thì chúng ta sẽ có được những cái tín hiệu nó lạc quan hơn một tí. Và trước khi chúng ta tiếp tục nội dung chính của ngày hôm nay, nếu các bạn là trader mới trên thị trường hoặc các bạn đang cần tìm một nơi để cập nhật thêm những tin tức, những tín hiệu, kế hoạch giao dịch ngắn hạn và dài hạn về Bitcoin, altcoin ở thị trường crypto hoặc thị trường forex như vàng, dầu, những cặp chỉ số thì các bạn hãy tham gia nhóm Telegram Farm Trading với mình để cùng giao lưu và chia sẻ. Đây là nhóm hoàn toàn miễn phí và để tham gia thì các bạn vào trong phần mô tả ở dưới bất kỳ video nào của mình, kéo xuống phần phía dưới các bạn bấm vào đường link này t.me/Farm Trading Channel. Bên cạnh đó các bạn muốn quan tâm đến các kênh có nhiều kèo, tín hiệu với chất lượng cao hơn thì các bạn có thể bấm vào hai đường link này để vào kênh Forex miễn phí và kênh VIP Crypto. Anh em đừng quên bấm đăng ký kênh YouTube của Farm Trading ở đây và ấn vào hình chuông thông báo tất cả này để mỗi khi mình ra video mới mọi người sẽ nhận được thông báo ngay mà không bị bỏ sót. Và để tiếp tục thì chúng ta hãy đến với những nội dung chính của video ngày hôm nay. Farm Trading. Hello, xin chào tất cả anh em đã đến với channel của Farm Trading ngày hôm nay và chúng ta tiếp tục cùng nhau ở ngày 23 tháng 8. Thị trường ngày hôm qua sau pha giảm vào biên tối thì chúng ta cũng đã thấy được nó có một số các cái sự thay đổi nhất định về cái xu hướng giá hiện tại cũng như là các cái cấu trúc nến. Và đầu tiên ở trên khung D1 thì chúng ta lại tiếp tục có một cây nến ngày nữa rút râu ở cái vùng dưới 26.000 và liên tục là chúng ta đã có 1 2 3 4 5 6 ngày liên tục là nến rút râu tại khu vực dưới này, cho thấy một cái lực mua khá tốt tạm thời vẫn đang duy trì được cho vùng giá của Bitcoin ở khu vực từ 25.300 cho đến 25.700. Và đặc biệt cái pha rút lên gần sáng ngày hôm nay về test lại 25.300 và sau đó nhanh chóng quay trở lại mức 26.100 và đóng nến ngày ở khu vực là 26.000 và đóng nến H4. Chúng ta có một cây nến xanh kèm theo một cái khối lượng volume cũng tương đối thôi, không phải là một cái volume quá là tốt, nhưng mà dù sao đây cũng là một cái pha về test đáy giống như cái kế hoạch mà mình đã đưa ra cho anh em cách đây một cái khoảng thời gian khá là dài và chúng ta đang cần một cái nhịp như thế này thì tạm thời sau cái pha về test đáy như vậy thì chúng ta vẫn có được một số các cái tín hiệu nhất định nó lạc quan hơn một tí. Thứ nhất là hiện tại ở trên khung H4 thì chúng ta thấy được rằng giá đã hình thành cái mô hình có khả năng gọi là hai đáy. Tại vì ở đây tức là thêm một lần nữa giá nó đã về test lại các cái nguồn cung và test lại cái vùng giá ở dưới này 25.300 đến 25.200. Và thực tế thì giá nó đã có những cái pha rút lên và cho thấy cái lực mua ở khu vực dưới 25.000 này vẫn đang khá là tốt và ít nhất là trước mắt giá nó sẽ chưa thể nào thủng qua nhanh chóng ở khu vực 25.000 này được mà nó sẽ cần phải có một cái lượng thanh khoản nhất định và kỳ vọng đối với cái nhịp này thì trong ngày hôm nay chúng ta sẽ có được một số các cái nhịp sóng tăng hồi phục ngắn hạn. Khi chúng ta đi phân tích vào trong những cái khung nhỏ thì chúng ta sẽ tìm ra được những entry và những cái đợt sóng ngắn đó để chúng ta đánh. Còn lại ở tạm thời trên khung H4 thì mình vẫn giữ nguyên cái quan điểm đó là nhịp này BTC vẫn cần một cái nhịp đi lên hoặc là ít nhất nó đi sideways để duy trì và test lại đường MA34 ở trên khung H4, tức là hiện tại thì cái đường này nó đã nằm ở vùng giá là 26.500 thì có khả năng là trong ngày hôm nay sau cái pha rút râu này thì giá nó sẽ điều chỉnh giảm nhẹ. Tại cái thời điểm mình đang làm video là vào lúc 8 giờ sáng thì nó sẽ có khả năng điều chỉnh đang trong cái nhịp điều chỉnh giảm nhẹ giảm xuống và sau đó thì nó sẽ có một cái pha tiếp tục đi lên một cái con sóng trong ngày hôm nay và vô hình chung thì nó sẽ kéo cho cái giá nó sẽ test lại đường MA34 và nếu chúng ta không có tỉnh táo thì chúng ta sẽ bị trap, tức là chúng ta sẽ bị fake out. Kỳ vọng là đây sẽ là một cái nhịp breakout ra khỏi cái vùng sideways và đi lên mạnh đến những khu vực trên cao 27 28.000. Tuy nhiên là trước khi mà giá nó test đường MA34 này và nó chưa đóng nến khỏi MA34 thì mình vẫn giữ nguyên quan điểm đây là một cái nhịp giá nó đi sideways và test vùng biên dưới xong rồi. Bây giờ nó sẽ cần một cái nhịp để test vùng biên trên và hợp lý hóa đường giá, tức là nó sẽ test lại chạm đến cái ngưỡng là 26.500 và sau đó nó sẽ có khả năng là tiếp tục cái xu hướng. Nếu mà tình hình lúc đó cái lực mua nó suy yếu và lực bán nó tham gia vào mạnh ở trong những cái khung nhỏ thì mình sẽ tiếp tục cập nhật và cảnh báo cho anh em. Khi chúng ta đi vào trong những cái khung nhỏ, ví dụ như ở trên khung H1 thì chúng ta có thể thấy được rằng vẫn có những cái áp lực bán vô hình chung vẫn đang đè nặng lên giá ở quanh cái ngưỡng 26.100 đến 26.200. Ví dụ như cây nến rút râu ở biên trên mà nó đã đóng vào sáng ngày hôm nay. Tuy nhiên là hiện tại thì trong những cái khung càng nhỏ thì cái cấu trúc sóng nó cũng cho thấy được rằng đây là những cái cấu trúc sóng tăng trong ngắn hạn và ít nhất là mình kỳ vọng là cái nhịp này nó sẽ đẩy giá của Bitcoin nó đi lên đến những cái khu vực cao hơn một tí. Và nếu sử dụng cái công cụ Fibo cho cái đợt sóng giảm ngày hôm qua
và cho đến sáng ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có các cái vùng có khả năng là giá nó sẽ về test là 25.730, và đây là một cái vùng quan trọng tại vì đây là Fibo 50, cũng là cái khu vực hỗ trợ ở trước đó. Thì chúng ta sẽ có một cái kế hoạch, đó là khi mà trong cái trường hợp giá nó điều chỉnh giảm và nó giảm về đến khu vực 25.730 này, và nếu mà giá không bị đóng thủng khỏi qua vùng 25.730 thì chúng ta vẫn có thể tiếp tục canh buy tapping ngắn hạn trong ngày ở quanh cái ngưỡng từ 25.730 đến 25.850 ở ngưỡng này, và chúng ta đánh long lên. Hoặc là nếu có những cái sự hồi phục ngắn hạn hơn, tức là giá nó không về test đến cái vùng dưới này, thì chúng ta có thể xử lý lên linh động để chúng ta bắt được một cái nhịp sóng tăng và lên đến ở quanh cái ngưỡng là 26.500 thì cũng là một cái vùng mà mình khuyên là anh em nên cân nhắc và anh em chốt lãi đi. Còn lại trong cái kịch bản thứ hai là giá nó sẽ tiếp tục giảm mạnh xuống và nó đâm xuyên thủng qua khỏi vùng 25.730, thì lúc này cái nhịp sóng tăng hồi phục, tức là nó đã phá vỡ qua khỏi Fibo 50, thì khả năng là chúng ta cần phải chờ giá nó về đến vùng 25.747, thì lúc này chúng ta sẽ kỳ vọng có một cái nhịp hồi Fibo xảy ra và cái stop loss hoàn toàn khi nến đóng thủng khỏi 25.250. Thì đó là một số các cái kế hoạch, tức là nó sẽ đi như thế này, mình vẽ lại để anh em dễ hình dung. Đây là plan thứ nhất, là giá nó sẽ đi tương tự như thế lên đến 26.500. Plan thứ hai thì giá nó nếu nó đi thủng thì nó sẽ về đến nhịp hồi Fibo này và nó bật lên, thì đây chúng ta sẽ có hai cái vùng chờ. Còn nếu trong cái trường hợp giá hồi phục tốt và đi sideways ở trên này thì có thể là nó sẽ không có về đến là 25.700 mà nó chỉ về đến 25.800, 25.900 và sau đó test và tiếp tục đi lên. Và cho đến khi nào giá nó vẫn chưa thủng hoàn toàn khỏi khu vực 25.281, tức là râu nến ngày hôm qua, thì chúng ta vẫn có cái cơ sở kỳ vọng là giá nó sẽ còn được một cái nhịp hồi phục để đi lên lấy thanh khoản ở cái vùng trên này, tức là MA 34 ở trên H4. Còn lại trong cái trường hợp xấu thì giá nó sẽ đi xuyên thủng và nó sẽ đâm xuyên qua vùng 25.281 này. Thì đối với cái nhịp đó thì mình nghĩ là thị trường chúng ta sẽ tiếp tục đi về những cái vùng rất là thấp và khả năng cao là nó sẽ phá đi khỏi cái vùng đáy vừa rồi 24.600, 24.800. Đó là cái hoạch giao dịch ngắn hạn cho Bitcoin trong ngày hôm nay. Khi mà thị trường nó đã có những cái nhịp như thế thì về cơ bản nó cũng khá là dễ chịu và khá dễ nhìn thôi. ETH và các cái dự án khác thì nó cũng tương tự như vậy. Và đối với ETH ở đây thì anh em có thể thấy được rằng nó có khả năng hình thành cái mô hình vai đầu vai ngược ở trong những cái khung nhỏ, ví dụ như là khung M15 ở đây, và chúng ta cần một cái tín hiệu tức là ETH giảm về và sau đó bật hồi tăng lên thì chúng ta sẽ có một cái mô hình tăng cũng khá là tốt, và cái nhịp này nó có khả năng là nó sẽ đẩy giúp cho ETH lên lại được ngưỡng ở quanh cái vùng là khoảng 1666, 1670 ở ngưỡng trên này. Thì trong ngày hôm nay khi mà chúng ta đối chiếu qua các cái chỉ số khác, đầu tiên là BTC.D và USDT.D. Đầu tiên là BTC.D thì mọi người đã có thể thấy được là nó đã test thành công đường MA 34 ở trên khung H4 rồi, và ở đây nó đang phản ứng với MA 34, thì chúng ta sẽ quan sát liệu rằng nó đóng nến H4 này nó đóng đỏ thì khả năng là nó sẽ có một cái nhịp giảm. Thì lúc đó nếu đối chiếu qua USDT.D cũng giảm tương tự thì oncoin nó sẽ có được một cái nhịp tăng khá là tốt. Nhưng mà trong cái kịch bản thứ hai, đó là hiện tại thì BTC.D nó cũng đã đi ra khỏi cái vùng sideways trước đó rồi, cái vùng hỗ trợ trước đó, và nó sẽ có khả năng bật lên. Và nếu mà nó đi xuyên thủng qua khỏi đường MA 34 này thì cái vùng ở giữa này anh em có thể thấy là nó cực kỳ trống thanh khoản, thì khả năng cao là nó sẽ breakout và nhanh chóng đi lên. Và trong cái nhịp đi lên này của BTC.D thì nó sẽ khả năng là nếu nó vượt qua được MA 34 thì nó sẽ đi lên đến những cái khu vực cao và thậm chí là nó lên lại cái ngưỡng là 50%. Và đối với cái nhịp mà đi 50% như thế của DOM thì chắc chắn là oncoin của chúng ta sẽ gặp rất là nhiều khó khăn và không thể nào phục hồi tốt giống như Bitcoin được. Cho nên trước mắt thì anh em nên tập trung vào Bitcoin, hoặc là nếu muốn oncoin thì chúng ta có thể là nhìn qua ở bên ETH. Thì đó là hai cái nơi mà dòng tiền sẽ được tập trung đổ vào khi mà thị trường nó có những cái nhịp sóng như thế này, thì nó sẽ tối ưu hơn cho cái lợi nhuận của anh em. Tại vì hiện tại mình biết có rất là nhiều anh em đang mong chờ và đang muốn bắt những cái đồng oncoin, và đặc biệt là bắt ở các cái đồng oncoin có khả năng tăng trưởng cao để chúng ta kỳ vọng là chúng ta bắt được những cái nhịp nó lợi nhuận hơn so với cách mà chúng ta đang đánh Bitcoin. Đối với USDT.D thì nó cũng tương tự là nó đã có một pha fake lên và breakout ra khỏi cái vùng sideways. Tuy nhiên là khi lên đến vùng là 8.89%, tức là test lại khu vực đỉnh cũ ở đây một tí và chưa lên đến vùng là 8.5 thì nó đã có một cái dấu hiệu bị đạp xuống, và khả năng ở đây thì chúng ta đang thấy được rằng cái lực bán của lực giảm của USDT.D này bắt đầu nó tham gia vào mạnh và cái lực tăng nó đã yếu rồi. Thì kỳ vọng là ở đây USDT.D nó sẽ có những cái nhịp về test lại đường MA 34 ở trên H4 ở phía dưới này, tức là dưới 8% ở khoảng 7.98, và trong cái nhịp đó thì khả năng là thị trường chúng ta kết hợp với đó là BTC.D nữa thì sẽ có được một cái nhịp tăng ngắn hạn, và tất cả những cái nhịp này nó cũng đều phù hợp cho cái việc là Bitcoin cần một nhịp để lên test lại vùng 26.500 trong ngày hôm nay. Thì đó là cái nhịp mà anh em có thể cân nhắc và chúng ta bám sát theo thị trường để đánh ngắn hạn. Và anh em cũng lưu ý là tất cả các nhịp tăng hiện tại đều là những cái nhịp hồi ngắn hạn thôi nhé, không phải là những cái nhịp tăng tốt để mà chúng ta kỳ vọng lên đến những cái khu vực cao, ví dụ như là 28.000 hoặc là 29.000, thậm chí là 30.000. Cái điều đó theo mình thấy là rất là khó tại thời điểm bây giờ. Đối với DXY ở trong khung H4 thì vẫn tiếp tục tăng cao
Nhưng mà ở đây thì có dấu hiệu là DXY đã bị suy yếu khi nó đang gặp lên lại khu vực đỉnh là 103.7 điểm, và đặc biệt đây cũng là khu vực đỉnh cũ trước đó, và DXY khả năng nó sẽ cần một cái khoảng thời gian dài thì nó mới phá vỡ ra khỏi cái đỉnh này và lên đến cái đỉnh tiếp theo là 104 được. Và trong cái nhịp này thì khả năng DXY nó sẽ cần rất là nhiều các cái nhịp giảm điều chỉnh xuống để lấy cái thanh khoản ở bên dưới, sau đó nó mới tiếp tục tăng lên được. Thì cái việc này nó sẽ ảnh hưởng đến cái chuyện là giá vàng tạm thời trong ngắn hạn nó sẽ có những cái nhịp tăng. Vàng có khả năng H4 ở đây chúng ta đang thấy là nó đã phá vỡ ra khỏi cái xu hướng giảm ở trước đó, và hiện tại thì nó đang có xu hướng là quay trở lại và đi lên đường MA89, tức là ở quanh cái ngưỡng khoảng 1911. Cho nên tất cả các cái lệnh sell hiện tại thì nếu anh em đang giữ lệnh sell thì mình nghĩ để tối ưu lợi nhuận thì anh em có thể canh chốt lại bớt khi giá nó có những cái nhịp điều chỉnh về đến ở quanh ngưỡng là 1890, 1893 gì đó, chúng ta có thể cân nhắc và chốt lãi ở khu vực biên dưới này thì nó sẽ tối ưu hơn. Và sau đó chúng ta sẽ chờ một cái nhịp entry khác để chúng ta bắt sell xuống. Tại vì về cơ bản thì D1 nó cũng đã giảm quá nhiều rồi và nó cần một cái pha hồi phục lên, nhưng mà ở trên khung tuần thì chúng ta vẫn thấy được rằng đó là một cái xu hướng giảm cực kỳ áp đảo. Cho nên là về cơ bản xu hướng chính của thị trường lớn thì vẫn là xu hướng giảm, nhưng mà trong những cái nhịp sóng nhỏ thì chúng ta có thể canh để chúng ta đảo chiều theo những cái nhịp sóng hồi phục đó, chúng ta tối ưu được cái lợi nhuận hơn. Trong ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có cái thông tin về chỉ số là PMI vào lúc 8 giờ 45 tối ngày hôm nay, và chỉ số bán nhà ở mới ở Mỹ vào lúc 9 giờ tối. Thì thực tế là cái PMI này thì nó sẽ ảnh hưởng hơn, cho nên anh em để ý cẩn thận đến cái khung giờ là 8 giờ 45 đến 9 giờ tối thì chúng ta cũng nên cân nhắc là nó sẽ biến động, những cái đợt giá nhất định nó sẽ biến động theo tin tức này. Và về cơ bản thì ngày hôm nay cũng là một ngày các cái thông tin cũng khá là nhẹ nhàng thôi. Đến ngày mai thì chúng ta sẽ có thông tin nó quan trọng hơn, và đặc biệt đến ngày kia thì chắc chắn là cái thông tin cực kỳ quan trọng vào lúc 9 giờ và sau cái hội nghị Jackson Hole này đang được toàn thế giới quan tâm. Trên CoinGlass thì nó cũng thể hiện qua một số các cái chỉ số sau. Thứ nhất là chỉ số thanh lý là 107 triệu đô, khá là cao, và đa số vẫn là thanh lý long chiếm cực kỳ nhiều, cực kỳ mạnh. Sau cái pha ngày hôm qua giá nó đã giảm về và vẫn có 100 triệu đô đã bị thanh lý, mặc dù hiện tại thì trong cái nhịp này vẫn là một cái xu hướng giảm, nhưng mà chúng ta có thể thấy được rằng thị trường vẫn rất là nhiều người đặt lệnh long, cho nên có đến 107 triệu đô đã bị thanh lý, chứng tỏ cái tâm lý thị trường vẫn khá là kỳ vọng và vẫn khá là đi ngược với cái xu hướng rất là nhiều. Cho nên nếu mà anh em đang nằm trong những cái nhịp chung đó thì mọi người cũng hãy cẩn thận là chúng ta đang nằm theo cái đám đông thì cái tỷ lệ mà chúng ta bị mất tiền khá là cao. Tỷ lệ long và short thì phe bullish vẫn tiếp tục chiếm áp đảo và ưu thế nhiều hơn, và cái số lượng lệnh long hiện tại trong 4 giờ đã tăng cao và tăng mạnh hơn so với lệnh short rất là nhiều, đặc biệt là sau cái pha rút râu vào đêm ngày hôm qua. Và 24 giờ qua thì nó vẫn trung bình và cân bằng hơn, nhưng mà 4 giờ gần đây thì nó đang áp đảo đối với những cái lệnh long nhé. Khối lượng order book hiện tại thì nó đang tập trung khối lượng mua ở 25.500 và khối lượng bán đang tập trung ở 26.500, thì hai cái vùng này nó cũng khá là phù hợp với những cái dữ liệu mà mình đang phân tích cho anh em ở đầu video này cho đến bây giờ. Thì cái vùng sell cũng là cái vùng mà chúng ta nên cân nhắc chốt lãi các cái lệnh long đi thì nó sẽ an toàn. Ok, trên đây là toàn bộ chiến lược giao dịch cũng như là các cái vùng giá ngắn hạn mà mình cập nhật cho anh em, và anh em có thể follow kỹ và cũng như là bám sát theo những cái nhịp thay đổi của thị trường để chúng ta có một cái chiến lược giao dịch hợp lý nhất trong ngày hôm nay. Và nên nhớ rằng tất cả những cái nhịp sóng tăng mà chúng ta đang đánh thì đều là những cái nhịp sóng hồi phục ngắn hạn của một cái xu hướng sóng chính, đó là xu hướng giảm mà thôi. Cho nên tất cả các cái vị thế long đều mang một cái rủi ro rất là cao. Vậy nên lời khuyên của mình vẫn là các lệnh long anh em có lãi chúng ta nên thực dụng và chúng ta nên chốt lãi đi, và tìm những entry chúng ta vào các lệnh short thì chúng ta mới hold dài được, tại vì nó sẽ thuận theo cái xu hướng của thị trường. Những cái chi tiết hơn, những cái vùng giá cũng như là các cái kèo chi tiết mình sẽ báo cho anh em ở trong Telegram. Mọi người có thể tham gia vào Tele, và hoặc là muốn nhận những cái kèo chi tiết anh em có thể tham gia vào nhóm VIP để đánh cùng với mình và một số anh em ở trong đó. Mọi người có câu hỏi hoặc thắc mắc nào cũng như là quan tâm đến những cái dự án đồng coin nào, anh em có thể comment ở phần bên dưới video này giúp mình thì mình sẽ đọc và trả lời cũng như là check lại những cái thông tin mà mọi người đang quan tâm. Rồi, một lần nữa chúc tất cả anh em chúng ta có một ngày mới giao dịch thật là thành công và tuyệt vời. Xin cảm ơn tất cả mọi người.